Honda Mono, xe máy điện chính hãng Honda, được sản xuất theo công nghệ Nhật Bản và nhập khẩu nguyên chiếc về Việt Nam. Khung xe bằng thép chống rỉ, sơn tích điện theo tiêu chuẩn châu Âu, yên đường lớn với chất liệu cao cấp, được trang bị đèn xi nhan, đèn pha với thiết kế cổ điển, hệ thống phanh kép, vỏ nhựa có độ bền cao, khả năng chống nước tuyệt đối, động cơ mạnh mẽ công suất 1.200W, có thể tăng tốc nhanh. Gốc để rộng rãi, tiện ích. Honda Mono, phong cách, cá tính của cái đẹp.